Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Nhắc đến Dương Mịch, tin rằng mọi người đều đã quen thuộc, danh tiếng của vị nữ thần này trong làng giải trí có thể nói là có sức ảnh hưởng lớn, sau những nỗ lực không ngừng. Cô ấy đã đạt được rất nhiều thành tích trong sự nghiệp, đồng thời cũng có được nhiều người hâm mộ và bạn bè thân thiết. Lần này trong chương trình Các Anh Trai Theo Đuổi Ánh Sáng, cô đã xuất hiện với tư cách là khách mời đặc biệt. Dương Mịch luôn có EQ cao, và màn trình diễn của cô ấy được mọi người khen ngợi. Trong bộ phim truyền hình Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa, Dương Mịch và Vu Mông Lung đã xuất hiện trong mối quan hệ anh em ruột của gia tộc Hồ Ly. Hai người ngoài đời cũng có tình bạn rất tốt, bây giờ gặp lại nhau trong chương trình. Dương Mịch đã cổ vũ cho anh, đủ để thấy tình bạn giữa hai người vẫn thân thiết và đẹp đẽ như ngày nào. Vu Mông Lung chính là cầm kịch bản Hoàng của show Anh Trai Theo Đuổi Ánh Sáng. Tổ chương trình rất thiên vị anh ấy, lần trước bởi vì năng lực kém mà lên sân khấu biểu diễn kém cỏi, tổ chương trình đã giúp anh ấy gỡ video xuống. Gần nhất bởi vì bán hủ mà khiến tổ chương trình bị bàn luận, tổ chương trình cũng không áp đặt gì. Thậm chí còn cùng đoàn đội cậu ấy tính toán bước tiếp theo nên làm gì. Vu Mông Lung có gánh nặng hình tượng. Nếu đạo diễn yêu cầu anh ấy làm biểu cảm xấu, anh ấy sẽ không tình nguyện làm. Anh ấy đã ký với công ty mới, người đứng sau rất mạnh mẽ. Anh ấy sẽ chủ động cạnh tranh vai Tạ Liên trong Tiên Quan Tứ Phúc. Sắp tới anh ấy sẽ có thân phận đại sứ với thương hiệu nước hoa và đồng hồ. Hiện anh ấy là nghệ sĩ kiếm được nhiều tiền nhất của công ty này. Trước đó, gần đây có tin tức Vu Mông Lung đang cạnh tranh một tài nguyên với La Vân Hy. Hai người có cùng hướng phát triển, và tạo hình cổ trang cũng na ná nhau. Tuy nhiên, khi nhìn thấy những tin đồn này, các fan của La Vân Hy đã rất tinh ý. Họ thực sự là những fan tỉnh táo nhất mà tôi từng thấy. Họ chỉ chú ý đến mọi thứ về La Vân Hy, và đơn giản là bỏ qua những tin dưa này và không đưa ra bình luận nào. Người hâm mộ của Vu Mông Lung thì có một chút phấn khích. Họ cho rằng gần đây Vu Mông Lung đã được chú ý nhiều hơn nên một số tin hắc của anh ấy được tung ra. Đúng là không loại trừ khả năng này, tuy rằng anh ấy trước nay vẫn có phim đóng đều đều, nhưng độ thảo luận thật sự không cao. Hơn nữa anh ấy cũng không có scandal gì, tự nhiên cũng không có người nhàn rỗi muốn đi hắc anh ấy. Vừa qua, làng giải trí xứ Trung rúng động với thông tin Trịnh Sảng có con với tình cũ Trương Hằng. Không chỉ vậy, dân mạng còn vô cùng phẫn nộ trước đoạn ghi âm chứng minh Trịnh Sảng và Trương Hằng nhờ người mang thai hộ, nhưng đến cuối cùng nữ diễn viên lại ruồng bỏ, không muốn nhận con. Trước ồn ào và làn sóng phẫn nộ từ công chúng, mới đây, Trịnh Sảng đã chính thức lên tiếng về vụ việc. Vào trưa ngày 19 tháng 1, Trịnh Sảng đã đăng tải bài viết trên trang cá nhân của mình sau nhiều tiếng đồng hồ ngụp lặn trên mạng xã hội. Cô cho biết đây là một câu chuyện đau lòng và cũng là chuyện cá nhân của bản thân nên không muốn nói trước mặt mọi người. Trong bài viết này, Trịnh Sảng không đề cập đến những thông tin liên quan đến những vấn đề gây tranh cãi vào ngày 18 tháng 1. Lời lẽ của cô khá ẩn ý và không nhắc đến trực tiếp những chuyện có con hay mang thai hộ. Ngoài ra, cô còn viết, kể từ năm trước, bộ phận pháp lý của tôi ở hai nước Trung Quốc và Mỹ chưa bao giờ từ bỏ việc bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của tôi và gia đình tôi. Họ cũng không từ bỏ việc liên lạc và hòa giải. Tuy nhiên, trong các thủ tục pháp lý ở Trung Quốc, chúng tôi đã nhiều lần từ chối hành vi tống tiền và tiết lộ chuyện riêng tư. Trong quy trình pháp lý ở Mỹ, tôi cũng dẫn đầu trong việc duy quyền. Không chỉ thế, cô còn cho hay bản thân không vi phạm các chỉ dẫn của quốc gia trên lãnh thổ tại nước nhà. Ở nước ngoài, cô cũng tôn trọng tất cả các quy định của pháp luật. Chính vì tuyên bố không vi phạm pháp luật của nữ diễn viên khiến cư dân mạng càng thêm hoang mang. Nếu hiểu theo ý nghĩa câu nói này, Trịnh Sảng ngầm nhận định bản thân không hề thuê người mang thai hộ ở Trung Quốc nên không vi phạm bất kỳ điều luật nào. Nhưng ngẫm kỹ hơn, việc mang thai hộ ở Mỹ là hợp pháp nên cô nàng đang nói mình làm mọi thứ theo trình tự pháp luật. Nếu bài viết trên trang cá nhân chính thức là thế thì ở tài khoản phụ, Trịnh Sảng vẫn tỏ vẻ ngạo mạn và thách thức Trương Hằng, cùng lắm là cá chết lưới rách, ai cũng đừng mong có đường lui. Thương hiệu thời trang Prada vừa công bố Trịnh Sảng trở thành người đại diện cách đây ít ngày đã phải đối mặt với cuộc khủng hoảng lớn. Cổ phiếu của thương hiệu này tụt giảm nghiêm trọng trong ngày hôm qua vì scandal của người đại diện. Đến hôm nay, Prada buộc phải xóa ẩn toàn bộ những bài đăng có liên quan đến Trịnh Sảng trên tài khoản Weibo chính thức của mình. Prada còn ê chề hơn khi bị tờ truyền thông lớn của quốc tế là WWD đưa tin về sự việc với dòng tiêu đề nhắc đến Trịnh Sảng với vai trò đại diện của thương hiệu này. Hàng loạt thương hiệu, chương trình khác hợp tác với Trịnh Sảng đều nhanh chóng xóa ẩn bài viết về cô trên tài khoản của mình. Những bộ phim có sự tham gia của Trịnh Sảng chắc chắn sẽ bị đắp chiếu vô thời hạn như Tân Thiện Nữ U Hồn kết đôi cùng Hầu Minh Hạo hay bộ phim Người Tình Phỉ Thúy mà Trịnh Sảng kết đôi cùng Lee Young Suk tưởng chừng sẽ được ra mắt sau khi lệnh cấm Hàn được gỡ bỏ. Nay phải đắp chiếu vĩnh viễn. Dự án Người Tuyệt Mật hợp tác cùng Đồng Đại Vi cũng chịu chung số phận.
Dân tình cũng đang bàn tán về, Sâu anh trai đuổi theo ánh sáng, chắc phải hối hận lắm khi mời Trịnh Sảng trở lại chương trình, nay phải vất vả xóa bỏ phân cảnh của cô. Ngoài ra, dự án bom tấn phim điện ảnh 1921 có sự tham gia của Trịnh Sảng trong vai diễn Hướng Cảnh Dư cũng đã gạch tên nữ diễn viên ra khỏi dàn cast của mình. Trong một diễn biến khác, sáng ngày hôm nay, Trịnh Sảng và Trương Hằng vắng mặt trong phiên điều trần với bạn trai cũ về vấn đề nợ nần. Theo luật sư của Trương Hằng, Trịnh Sảng từ chối hòa giải. Vì dáng người Cúc Tịnh Y tương đối nhỏ gầy nên cô ấy thỉnh thoảng mua quần áo trẻ em với size lớn mặc. Cô ấy rất kiên trì đối với việc tạo hình cho mình. Có thể coi là người kiên trì nhất trong giới giải trí, từ đầu cô ấy vẫn muốn đi con đường thần tượng, giờ cũng đã phát hành bài hát rồi. Coi như một idol vừa biết hát vừa biết đóng phim đi, Cúc Tịnh Y được công ty Phủng, tài nguyên phim ảnh đều nghiêng về phía cô ấy, nên tài nguyên trông vẫn rất ổn. Vì trước đây cô ấy từng từ chối sự theo đuổi của Vương Tư Thông, cho nên hiện giờ chỉ cần cô ấy làm trái cái gì một chút là anh ta liền tới mỉa mai. Mối quan hệ của Trương Chiết Hạn và Cúc Tịnh Y từng có thời gian hơn mức bình thường bạn bè một chút nhưng cũng không phải là tình yêu. Gần đây trong một sự kiện có Hứa Giai Kỳ thành viên của The Night tham gia, cư dân mạng phát hiện ra rằng tạo hình của cô ấy trông rất giống tạo hình của Cúc Tịnh Y trong loạt ảnh vừa được tung ra. Cả Cúc Tịnh Y và Hứa Giai Kỳ đều từng là thành viên của SNSD 48, vì vậy sau khi Hứa Giai Kỳ gia nhập The Night, hai người họ chắc chắn sẽ bị so sánh với nhau. Thực tế, không chỉ Hứa Giai Kỳ mà các thành viên SNSD 48 cũng từng bị so sánh với Cúc Tịnh Y, cũng phải nói sau tất cả Cúc Tịnh Y quá thành công. Cả ngoại hình lẫn khí chất đều được rất nhiều fan yêu thích. Hứa Giai Kỳ khi tham gia, hét lên vì tình yêu của IQIYI cùng các thành viên The Night. Phong cách mới lạ của cô ấy đã thu hút được rất nhiều sự chú ý của cư dân mạng, kiểu đeo vòng trên đầu này rất ít gặp. Tuy nhiên, một số cư dân mạng đã phát hiện ra vẻ ngoài của Hứa Giai Kỳ rất giống loạt ảnh mà Cúc Tịnh Y tung ra cách đây vài ngày. Cúc Tịnh Y trong loạt ảnh này mang phong cách cổ trang, trên đầu cũng đeo một chuỗi vòng, kết hợp với váy dài trắng. Vào thời điểm đó, nhiều cư dân mạng vẫn cảm thấy những bức ảnh của Cúc Tịnh Y quá là màu mè và không phù hợp, nhưng họ không ngờ nó lại gây ra một trào lưu. Những phụ kiện tóc cô ấy đội trên đầu đã trở thành mốt rồi sao? Tuy nhiên, kiểu phụ kiện tóc này chỉ dùng để chụp ảnh thì không sao, nếu để đi dự sự kiện thì trông hơi lạ. Đây là ảnh thảm đỏ của Hứa Giai Kỳ tham dự sự kiện, phụ kiện tóc tinh tế và quý phái hơn của Cúc Tịnh Y, nhưng tổng thể phong cách nhìn bên ngoài, nó không hợp với khí chất trên thảm đỏ. Hơi cường điệu, nhìn cô ấy như công chúa trong các bộ phim truyền hình cổ trang xuyên không về thời hiện đại. Trong ấn tượng Hứa Giai Kỳ vẫn luôn mang phong cách ngọt ngào lạnh lùng, rất hợp với khí chất của cô ấy, bây giờ đổi thành bộ dáng này nhìn không được phù hợp cho lắm. Chiều cao của Cúc Tịnh Y luôn là vấn đề tranh cãi của cộng đồng mạng. Trước đây từng có người nói chiều cao của cô ấy chỉ khoảng 1m4, nhưng vì vẻ đẹp 360 độ không góc chết nên vẫn có rất nhiều khán giả thích cô ấy. Đặc biệt gần đây, mọi người còn phát hiện ra một ưu điểm khác của cô nàng, đó là tỷ lệ hình thể của Cúc Tịnh Y đẹp hơn cả mong đợi. Cúc Tịnh Y tuy không tham gia bữa tiệc hét lên vì tình yêu của IQIYI năm nay nhưng cô nàng cũng không quên gửi phúc lợi đến người hâm mộ. Cô đã chỉnh sửa những hàng tồn kho trước đó thành video khiến nhiều khán giả yêu thích cô cũng có thể mãn nhãn mà ngắm thần tượng mình. Trong số đó có đoạn clip nằm trong giỏ treo và lướt điện thoại. Thật ấn tượng khi nhìn vào đoạn clip quay toàn cảnh này, đôi chân của cô ấy ngay lập tức lộ ra trong khung hình. Tuy nhiên, so với hiệu ứng thị giác do đôi chân xinh đẹp mang lại, nhiều khán giả lại quan tâm hơn đến chiều dài chân của Cúc Tịnh Y, thậm chí có người còn liên tưởng đến chiều cao 1m59 của cô nàng và không khỏi thắc mắc, liệu chiều dài chân này có phải là thật không? Trên thực tế, những bức ảnh Cúc Tịnh Y nằm trong giỏ treo khiến mọi người cho rằng đó là một người mẫu chân dài nào đó. Nhưng không phải chỉ là do một mặt vì góc chụp, mặt khác vì nhiều cư dân mạng đánh giá thấp tỷ lệ cơ thể Cúc Tịnh Y mà thôi. Dù chiều cao tổng thể không cao nhưng tỷ lệ chiều dài chân của cô nàng vẫn rất ổn. Đây cũng là lý do quan trọng khiến Cúc Tịnh Y dù cao chưa đến 1m6 mà mỗi lần chụp ảnh cô nàng lại có cảm giác như cao 1m7 vậy. Vào ngày 19 tháng 1 tức tối nay, một nền tảng âm nhạc tinh động Chi Dạ sẽ khai mạc 2 ngày liên tiếp có thông báo chính thức từ dàn khách mời. Chúng ta hãy cảm nhận rằng đây là một sự kiện đầy sao. Đây là một lễ hội quy tụ nhiều ngôi sao và hôm nay là ngày cuối cùng, và đội hình khách mời của đợt sự kiện cuối cũng được công bố. Bạn có mong chờ khách mời nào không? Năm 2020, với bộ phim 30 chưa phải là hết, chúng ta đã thấy được tài năng diễn xuất của Đồng Dao. Chặng đường 18 năm nay và cô ấy đã không ngừng rèn luyện bản thân với các vai diễn, kỹ năng diễn xuất, trở thành nữ diễn viên chính xuất sắc nhất trong lễ trao giải Kim Ưng Truyền lần thứ 30 là lời khen ngợi tốt nhất dành cho cô trên con đường tương lai.
Hãy chờ đợi màn thể hiện tuyệt vời của Đồng Dao vào ngày 19 tháng 1 vào năm 2020. Đàm Tùng Vận, người đang thống trị màn ảnh với 4 bộ phim truyền hình hot cũng có mặt tại đây. Các khán giả sẽ hết mình cổ vũ cho cô ấy. Hãy làm chúng tôi ngạc nhiên trên sân khấu vào ngày 19. Vương Nguyên, một ca sĩ từng học tại Nhạc viện Berkeley, đã xuất bản hơn 40 đĩa đơn và đứng thứ 89 trong top 500 người nổi tiếng Trung Quốc năm 2020. Anh ấy đã và đang mở khóa thành tích của chính mình. Anh ấy là một trong những nghệ sĩ sinh sau năm không đang ngày càng phát triển, mong chờ anh ấy vào đêm nay, chàng trai toàn năng ở trên sân khấu, đẹp đẽ tài nghệ tỏa sáng. Đến hẹn tối nay hãy xem Vương Nhất Bác sẽ thể hiện những mặt tuyệt vời gì nào. Mới đây poster Trương Tử Di và Vương Nhất Bác gặp nhau trong thang máy, cảm giác niên hạn này quá tuyệt giờ phút này. Đây là thời khắc chỉ có thể dùng vô số từ để biểu đạt tâm trạng của các fan hâm mộ, một chút ánh sao, vạn phần tỏa sáng, không ngừng tiến về phía trước trong bóng tối, không quên ý định ban đầu. Củng cố bản thân, mong chờ Tiêu Chiến diễn xuất tuyệt vời, chỉ không biết đêm nay Biển Đỏ có còn xuất hiện nữa không. Trừ Toàn Cơ, cô gái gây lên cơn sốt mùa hè năm 2020 cũng ở đây vào tối nay. Với khí chất như hoa lan, sắc đẹp tuyệt trần, thật mong chờ màn trình diễn trên sân khấu của Viên Băng Niên. Đêm nay, đêm của các vì sao, chúng ta hãy chờ đợi điều tuyệt vời sắp tới. Sự kiện sẽ bắt đầu vào 18 giờ Việt Nam, được trực tiếp trên Youku, Mango TV hoặc Douyin.